Năm nay nó mới chó rồi. Nó chó nhiều nó hơi vui. Hôm nay nhậu trong hay nhậu ngoài trước? À, trong chứ ngoài lần thì nó nhậu trong nhậu ngoài không biết rồi. Để bất gì nữa? Một chó. Đó. Hai chó. Đang ở đây hai chó nữa. Hai chó nó một con quay ở trong, một con quay ra ngoài. Con này trong quay ra, con này trong ngoài quay vô. Hai con trong quay vô. Chủ vào cái kho cho
Nghe chưa? Hả?